này á, thì hiện tại là Quyên đang có hai màu tổng cộng là màu trắng và màu đen, nó có màu hồng nữa, nhưng mà màu hồng đã bán rồi, xin lỗi nhé. Mà rất là xinh, tại vì quan trọng là nó có cái quần ở bên trong nữa nên là mình không có sợ nha, rất là xinh, thấy không? Váy này mình đi mấy giày bút mà hơi ngắn. Hết pin, vấn đề rất là vấn đề, hết pin mới ghê chứ. Cho mình 5 phút nha. Rồi, thôi mình vô lại. Đó, thì áo này nè, nó có tổng cộng là hai màu này và màu xanh. Thì mình mặc màu xanh lên cho mọi người xem luôn, cũng rất là xinh nữa. Thì với cái váy này tôi nghĩ là nó phối được rất là nhiều áo. Áo kiểu như vậy, áo sweater cũng được nữa. Rất là dễ mặc. Xong rồi Quyên sẽ lên set luôn nha mọi người. Quyên lên áo trước xong rồi Quyên lên set nha. Áo đẹp lắm, 2 lớp nha. Khoác 2 lớp nè. Áo đẹp lắm. Mọi người có thể là mặc mọi người có thể mặc khoác cũng được nha, không có cần thiết phải mặc mọi người mặc áo ba lỗ trong rồi mặc lại áo tay dài trong cũng được, không cần phải cài hết nút như vậy đâu mọi người. Mọi người có thể mặc cái áo hai dây hoặc áo quần bò ở trong đó mà màu đen giống như vậy, xong rồi mình phối với một khoác thôi cũng đẹp như thế. Áo 28 váy 26 mọi người. Đó, thì nó có màu hồng nữa. Nhưng mà hiện tại bây giờ là không có ra cái gì. Rồi qua ở đây có mình đi. Và phối áo này là phối với áo cũng đẹp. Mặc nó theo cái kiểu mà nó hơi mình đi với lại giày cao cổ lên á, nhìn nó vừa kiểu như nó cái áo này thì dễ mặc lắm. Này mình đi làm được, mình mặc cái áo cổ lọ ở trong màu kem luôn. Đó, xong rồi mình phối với lại đôi giày bút cao cổ lên cũng được, đôi giày sneaker giống như Quyên cũng được. Nếu mà sợ lạnh thì mình giày bút vô. Đó, váy này xinh quá, váy ngắn thì quá xinh, tại vì rất là hiếm cái váy ngắn này.
nào mà nó vừa cái form như vậy đó, có nghĩa là cái vải nó cũng đẹp nữa mọi người, chất vải rất đẹp. Chất vải cực kỳ đẹp luôn đó, mịn thật là mịn. Đó, váy 26, áo 28 nha, qua luôn, qua mẫu luôn. Quyên đang mặc váy này nó có tổng cộng 2 màu. Đó, màu trắng, màu đen. Đó, rồi bây giờ em sẽ qua mẫu khác. Đây là mẫu sweater đẹp lắm. Và hiếm cái váy nào form đẹp vậy lắm. Sneaker giống như Quyên, nếu mà mọi người thích gì sneaker thì nhưng mà nếu mà bạn có thể đi bước có nhiều cái váy nó rất là khó phối, nhưng mà những váy của mình như là váy basic đó. Và quan trọng đó là cái phần chất liệu, tại vì mấy cái váy mà form đứng như này nè mà cái chất liệu nó không có được đẹp, nó tấm thì nó kỳ lắm. Nên là cái form là nó quan trọng nhất. Với Quyên là form dáng của áo là form dáng của váy và chất liệu của áo là quan trọng nhất. Đó là lý do tại sao là cùng áo áo dài nhưng mà Quyên đầu tư thẳng về vải Thái Tuấn luôn, có nghĩa là cái form dáng về áo dài. Sắp tới áo dài của Quyên về siêu đẹp luôn. Áo dài á, là mọi người á, là phải chất liệu vải nó là quan trọng. Cái giá nó mềm mà chất liệu vải nó phải đẹp, tại vì nếu mà áo dài mà vải không đẹp là thôi coi như bỏ, nhìn nó cứng lắm, nhìn nó không có được mềm mại á. Đó mọi người thấy không, cái này mặc với sweater rất là dễ thương. Áo này là nó cái form dài vậy ha. Dễ mặc, đẹp không? Áo 28, váy 26 mọi người. Váy này là con nhỏ là thêm, tại hiện tại là mới cái đồ. Cái váy này vô áo nào cũng đẹp hết trơn á. Công nhận luôn á, vô áo nào cũng đẹp hết. Mọi người chụp màn hình đỡ cho Quyên là được.